Thử tưởng tượng một kịch bản thế này nhé. Mọi người thấy hàng triệu người đổ xô vào một khu quảng trường rộng lớn, không ngừng vỗ tay, hò reo. Hoặc nói chính xác hơn trong bối cảnh của chúng ta là không ngừng chạm ngón tay vào màn hình điện thoại chỉ vì một lý do duy nhất. Kẹo miễn phí, chắc chắn là vì kẹo miễn phí rồi. Đúng thế, kẹo miễn phí. Ý tôi ai mà lại không thích đồ miễn phí chứ, đúng không? Nhưng vấn đề bắt đầu nảy sinh khi mà hộp kẹo đó bắt đầu cạn dần đáy. Chính xác. Lúc đó thì câu hỏi đặt ra là đám đông sẽ lập tức giải tán để tìm một chỗ khác phát kẹo, hay họ sẽ chấp nhận ở lại, bước vào cửa hàng và thực sự bỏ tiền túi ra mua một thứ gì đó. Và đó, cũng chính là bài toán sinh tử mà toàn bộ ngành công nghiệp Web3 gaming đang phải đối mặt. Giai đoạn phân phát miễn phí luôn là phần dễ nhất, nhưng cái bước chuyển đổi ngay sau đó mới thực sự là mồ chôn của hàng ngàn dự án. Thực ra thì đó là lý do tại sao buổi trò chuyện hôm nay lại quan trọng đến vậy. Chào mừng mọi người đến với cuộc thảo luận chuyên sâu hôm nay. Hôm nay chúng ta sẽ không chỉ nhìn vào những bề nổi hay những lời hứa hẹn sáo rỗng. Chúng ta đang có trong tay một tài liệu rò rỉ chiến lược, cực kỳ chi tiết mang tên Hệ thống định vị thị trường của Catizin AI, hay còn gọi là Catizin AI Market GPS. Đúng vậy. Và nhiệm vụ của chúng ta là giải mã tấm bản đồ đó. Bỏ qua hết những lời quảng cáo hào nhoáng để nhìn thẳng vào dữ liệu thô. Kiểu như một bản chụp X-quang toàn diện luôn. Chúng ta sẽ xem xét các giai đoạn phát triển, tỷ lệ rủi ro và đặc biệt là kịch bản tương lai đang được định vị cho hệ sinh thái này. Nghe có vẻ tập trung rất nhiều vào tiềm năng tăng trưởng đúng không anh? Hoàn toàn chính xác. Điểm đột phá của tài liệu này, nó nằm ngay ở phần tóm tắt điều hành. Họ không hề che giấu sự thật rằng dự án đang đứng ở một ngã ba đường, một giai đoạn chuyển giao mang tính bước ngoặt. Ý anh là họ đang muốn rũ bỏ cái mác trò chơi nhấp chuột trên Telegram. Đúng thế. Họ đang nỗ lực chuyển mình thành một hệ sinh thái game phức tạp hơn rất nhiều, được vận hành và hỗ trợ trực tiếp bởi AI. Vậy nếu giai đoạn đi phát kẹo miễn phí để thu hút người dùng đã khép lại thì, chính xác, hệ sinh thái này đang cắm cờ ở đâu trên bản đồ phát triển? Khi tôi nhìn vào phần ma trận tiến độ dự án trong tài liệu, dữ liệu chỉ ra rằng giai đoạn 1 là tăng trưởng trên Telegram và giai đoạn 2 là niêm yết token. Cả hai đều đã chính thức hoàn tất rồi. Mọi con mắt hiện tại đang đổ dồn vào giai đoạn 3. Giai đoạn này mang tên là mở rộng hệ sinh thái. Mở rộng hệ sinh thái, nghe rất vĩ mô. Nhưng chị hãy chú ý đến sự kết nối logic ở đây nhé. Họ không chỉ dừng lại ở giai đoạn 3. Mọi sự chuẩn bị về mặt kỹ thuật lúc này đều nhằm tạo đà cho giai đoạn 4. Đó là áp dụng tiện ích AI. Ồ, và rồi đích đến cuối cùng sẽ là gì? Đích đến cuối cùng là giai đoạn 5, mô hình doanh thu bền vững. Nhưng điều thực sự đáng nói, là lời khuyên hành động hiện tại được in đậm trong tài liệu. Nó ghi rất rõ là giữ và theo dõi sự áp dụng. Chờ đã, giữ và theo dõi. Nghe có vẻ như một sự chững lại có chủ đích nhỉ? Nghĩa là không kêu gọi mua đuổi một cách bất chấp, mà cũng không xúi giục hoảng loạn bán háo. Chỉ là một sự quan sát tĩnh lặng. Chính xác. Bởi vì khi một cỗ máy đang trong quá trình kiểu như thay thế động cơ việc tăng ga là một hành động tự sát. Chắc chắn rồi. Rất nguy hiểm. Giai đoạn mở rộng lên tàng luôn cần một khoảng đệm thời gian để kiểm chứng. Hàng triệu người dùng đã lũ lượt kéo đến trong giai đoạn 1 vì sức hút của đợt airdrop. Nhưng liệu bao nhiêu phần trăm trong số đó thực sự tạo ra giá trị kinh tế khi giai đoạn 2 đã xong xuôi? Ý anh là khi việc phát hành token đã hoàn tất thì động lực của họ thay đổi. Đúng vậy. Theo dõi sự áp dụng ở đây chính là theo dõi xem tiện ích thực sự có được sinh ra từ các mảnh ghép mới hay không. Chỉ biết đấy, tiện ích không bao giờ có thể được thiết lập chỉ sau một đêm. Trở lại với cái ẩn dụ về công ty khởi nghiệp lúc nãy của chúng ta. Giai đoạn 1 là phát kẹo ở quảng trường. Giai đoạn 2 là thời khắc rung chuông lên sàn chứng khoán với sự tung hô của đám đông săn kẹo đó. Rất ồn ào và náo nhiệt. Rất hào nhoáng. Nhưng bây giờ ở giai đoạn 3 và 4, công ty này đang phải đóng cửa lại một chút. Họ nâng cấp toàn bộ quầy hàng bên trong và phải thuyết phục đám đông ngoài kia rằng này, chúng tôi có những sản phẩm cốt lõi cực kỳ giá trị, hãy vào đây và mua chúng. Sự chuyển dịch từ tâm lý nhận phần thưởng sang tâm lý chi trả cho giá trị. Đó là một cú nhảy vọt khổng lồ về mặt mô hình kinh tế. Đội ngũ phân tích hệ thống định vị này dường như hiểu rất rõ điều đó. Viên kẹo miễn phí là một công cụ marketing tuyệt vời, nhưng lại là một mô hình kinh doanh tồi tệ nếu kéo dài quá lâu. Vậy thì câu hỏi trị giá hàng triệu đô la ở đây là động cơ nào sẽ kéo đám đông đó quay trở lại cửa hàng? Khi mổ xẻ phần cây xác suất của tài liệu, một bức tranh tương lai cực kỳ rõ ràng hiện lên. Có 3 nhánh tương lai, nhưng kịch bản lạc quan hay còn gọi là kịch bản mu đang được gán cho một tỷ lệ xảy ra cao nhất, lên tới 45%. Trong thế giới phân tích rủi ro của Web3, nơi mà mọi thứ có thể sụp đổ chỉ sau một bài đăng trên mạng xã hội,
Việc đưa ra con số 45% cho kịch bản lạc quan là một tín hiệu về sự tự tin rất lớn. Thật sao? Ý tôi là 45% nghe có vẻ chưa quá bán, chưa tới mức chắc chắn tuyệt đối. Nhìn từ bên ngoài thì đúng là vậy, nhưng trong thị trường tiền mã hóa, 45% cho một kịch bản tăng trưởng mạnh mẽ là một tỷ lệ áp đảo. Họ thực sự đặt cược vào nền tảng hạ tầng đang được xây dựng. Tất nhiên, để giữ tính khách quan cho người nghe, chúng ta cũng cần điểm qua hai nhánh còn lại. Dữ liệu chỉ ra có 35% xác suất rơi vào kịch bản trung lập, tức là lượng người dùng chỉ đi ngang, không có đột phá và giá trị trôi nổi theo thị trường chung. Đúng rồi. Nhưng hãy tạm gác lại câu chuyện thất bại, bởi vì trọng tâm của tấm bản đồ này đang dồn toàn lực vào kịch bản 45% lạc quan kia. Những yếu tố thúc đẩy kịch bản đó rất đáng chú ý. Các tính năng AI, sự bùng nổ của Game Center, tăng cường tiện ích của token KAT và sự mở rộng của hạ tầng mạng lưới tôn. Nhưng điểm mấu chốt nằm ở cách họ xếp hạng các yếu tố này đúng không anh? Việc tính năng AI được đặt lên hàng đầu có ý nghĩa gì? Nó không phải là một sự lắp ghép từ khóa ngẫu nhiên đâu. Trở lại bài toán làm sao để giữ chân người dùng. Trong một trò chơi nhấp chuột thông thường, vòng lặp phần thưởng mang tính giao dịch thuần túy. Chạm vào màn hình, nhận một con số, đổi con số đó ra tiền. Rất nhàm chán nếu lặp đi lặp lại. Chính xác. Ngay khi tính thanh khoản được giải quyết xong, vòng lặp đó đứt gãy. Để phá vỡ lời nguyền này, hệ thống cần một trải nghiệm có chiều sâu hơn. Và việc chuyển đổi hàng triệu thợ săn airdrop ngắn hạn thành một cộng đồng gắn kết, chính là nơi AI phát huy tác dụng. Khoan đã, tôi phải đóng vai người hoài nghi ở đây một chút. Hiện tại thì từ khóa AI đang là thứ gia vị được rắc lên mọi thứ trong giới công nghệ. Từ máy nướng bánh mì đến bàn chải đánh răng điện cũng tự nhận là có tích hợp AI. Làm sao để chúng ta biết dự án này không phải là một chiêu trò thổi phồng? Một sự hoài nghi hoàn toàn có cơ sở. Ý tôi là, tài liệu nhắc rất cụ thể đến khái niệm AI Companion, người bạn đồng hành AI. Có gì chứng minh rằng một thực thể ảo thực sự có khả năng níu chân người chơi tốt hơn những cơ chế game truyền thống không? Sự khác biệt cốt lõi giữa một tính năng chỉ gắn mác AI và một người bạn đồng hành AI thực thụ, nó nằm ở khả năng lưu trữ trạng thái và học hỏi. Chỉ thấy đấy, một nhân vật phụ trong game truyền thống, NPC ấy, chỉ được lập trình để phản hồi theo những kịch bản có sẵn. Giống như một cái máy phát băng ghi âm lặp đi lặp lại. Đúng thế. Nhưng một người bạn đồng hành AI được thiết kế để học từ thói quen tương tác của từng cá nhân. Nó tạo ra một vòng lặp mang tính quan hệ, chứ không thuần túy là giao dịch nữa. Nghĩa là nó tạo ra một cảm giác gắn kết cảm xúc nhân tạo sao? Chính xác. Khi một hệ thống AI ghi nhớ những lựa chọn của người chơi, phản hồi lại một cách có ngữ cảnh và phát triển một tính cách dựa trên sự tương tác đó, nó vô tình tạo ra một rào cản rời bỏ rất lớn. Ồ, rào cản rời bỏ, tức là retention, tỷ lệ giữ chân. Đúng. Người ta có thể dễ dàng xóa một ứng dụng nhấp chệch vô tri, nhưng sẽ đắn đo hơn rất nhiều khi phải bỏ lại một thực thể ảo đã cùng họ tương tác và phát triển qua hàng trăm giờ đồng hồ. Đó là cách AI biến từ một công cụ công nghệ thành một tài sản kinh tế cốt lõi. Tôi hiểu rồi. Cơ chế phản hồi cá nhân hóa đó chính là thỏi nam châm hút người dùng. Nhưng để kịch bản 45% này không chỉ là một lâu đài trên cát, thì cốt lõi của toàn bộ hệ thống phải cực kỳ vững chắc. Chắc chắn rồi, không thể chỉ có bề nổi được. Tài liệu này có sử dụng một mô hình gồm 5 lớp để đánh giá sức khỏe toàn diện, The Five Layers. Thay vì liệt kê cơ học từng lớp một, hãy thử hình dung hệ thống định vị này giống như cấu trúc của một nền kinh tế quốc gia đang vươn mình. Anh thấy sao? Một cách tiếp cận rất trực quan và dễ hiểu. Nếu coi hệ sinh thái này là một nền kinh tế, thì lớp 1 là sức khỏe dự án, lớp 2 là mô hình tokenomics, tức là nền kinh tế token, và lớp 5 là tâm lý thị trường. 3 lớp này đóng vai trò như ngân hàng trung ương và các cơ quan ổn định vĩ mô. Và điều đáng chú ý nhất ở đây là tài liệu đánh giá cả 3 lớp vĩ mô này đều đang ở trạng thái trung lập hoặc ổn định, kiểu như không có sự bùng nổ quá nhiệt mà cũng không có dấu hiệu suy thoái trầm trọng. Trạng thái trung lập ở các lớp này, đặc biệt là mô hình tokenomics ở lớp 2, thực chất lại là một tín hiệu cực kỳ tích cực trong giai đoạn 3 hiện tại. Tại sao lại tích cực khi nó chỉ ở mức trung lập? Bởi vì sau sự kiện niêm yết token sẽ luôn luôn có một lượng lớn nguồn cung được mở khóa dần theo lịch trình. Nếu tokenomics không ổn định, lượng cung mới này sẽ tạo ra một cú sốc lạm phát cực mạnh, đè bẹp giá trị tài sản. À, tôi hiểu. Lực xả từ những người chốt lời sớm. Đúng vậy. Việc nó duy trì ở mức ổn định cho thấy cấu trúc phân bổ và các cơ chế giảm phát, ví dụ như cơ chế đốt token, đang hoạt động đủ hiệu quả để hấp thụ cái lực xả đó. Cộng thêm, tâm lý thị trường ở lớp 5 không hề hoảng loạn. Điều này tạo ra một khoảng đệm an toàn để dự án âm thầm xây dựng. Rất hợp lý.
Vậy nếu lớp 1, 2, 5 là ngân hàng trung ương giữ cho lạm phát không tăng vọt, thì lớp 3, dữ liệu on-chain chính là lực lượng hải quan ở cửa khẩu biên giới đúng không? Một sự so sánh với hải quan cực kỳ chuẩn xác. Dữ liệu trên chuỗi đang được hệ thống gắn cờ là theo dõi cẩn thận. Chúng ta đang nói đến việc soi chiếu từng dòng vốn lớn di chuyển vào và ra khỏi các sàn giao dịch. Đúng thế, dữ liệu on-chain không bao giờ biết nói dối. Nó để lộ dấu vết của những ví khổng lồ, hay chúng ta thường gọi là cá mập. Lời cảnh báo theo dõi cẩn thận ở đây có ý nghĩa sống còn. Nghĩa là chúng ta phải xem cá mập đang làm gì. Chính xác. Khi một nền kinh tế ảo chuyển giao từ giai đoạn bùng nổ sang giai đoạn xây dựng, các cá mập thường có xu hướng cấu trúc lại danh mục đầu tư. Nếu hải quan phát hiện một lượng vốn lớn đang ồ ạt rút khỏi biên giới và đẩy lên các sàn giao dịch tập trung, đó là tín hiệu tiền trạm cho một đợt xả hàng quy mô lớn. Tức là chuẩn bị có một đợt chốt lời ồ ạt. Việc liên tục giám sát lớp 3 này giúp dự báo sớm áp lực bán có thể đe dọa đến trạng thái cân bằng. Nhưng có một quy luật bất thành văn thế này. Anh không thể chỉ phòng thủ để phát triển được. Phải có một động cơ sản xuất nội địa để giữ dòng tiền ở lại chứ. Đó chính là lúc chúng ta nhìn vào lớp 4. Đúng vậy, mọi ánh sáng của bàn phân tích này đều dồn thẳng vào lớp 4, lớp hệ sinh thái. Lớp này được hệ thống định vị đánh giá là điểm sáng nhất, với trạng thái mang tính xây dựng rất mạnh mẽ. Đây chính là nơi đặt trụ sở của Game Center, của các tính năng AI Companion, và là nơi thừa hưởng trực tiếp hạ tầng của mạng lưới Ton Layer 2. Nếu tiếp tục dùng cái ẩn dụ về nền kinh tế của chị, thì lớp 4 chính là nền công nghiệp sản xuất nội địa. Đây là lò phản ứng hạt nhân tạo ra giá trị thực. Ngân hàng trung ương có thể kiểm soát lạm phát, hải quan có thể theo dõi dòng tiền. Nhưng nếu nền công nghiệp nội địa không sản xuất ra những hàng hóa hấp dẫn, người dân cuối cùng cũng sẽ mang tiền sang quốc gia khác. Rất chuẩn. Sự phát triển vững chắc của lớp 4, thông qua việc liên tục ra mắt các tựa game mới và tích hợp AI, chính là bệ phóng tạo ra lực cầu tự nhiên. Và khi nhìn vào bản đồ chuỗi giá trị trong tài liệu, sự tương tác của lớp 4 này tạo ra một hiệu ứng domino kinh điển. Nó bắt đầu bằng việc ra mắt sản phẩm chất lượng. Điều này dẫn đến tăng trưởng người dùng thực chất. Và khi người dùng chi tiêu thời gian và tiền bạc, nó sẽ tạo ra doanh thu. Đúng, doanh thu đó quay lại củng cố tiện ích của token. Tiện ích lại sinh ra nhu cầu nắm giữ. Và cuối cùng, điểm rơi của chuỗi domino chính là tăng trưởng giá trị tài sản. Rõ ràng lớp 4 chính là bàn tay mạnh mẽ nhất để đẩy ngã quân domino mang tên tiện ích. Phân tích đó bóc tách đúng phần cốt lõi của những ảo tưởng kinh tế trong Web 3 thời gian qua. Ý anh là sao? Ý tôi là xuyên suốt lịch sử ngắn ngủi của ngành công nghiệp này, hàng ngàn dự án đã sụp đổ vì họ cố gắng đi đường tắt. Họ muốn bỏ qua bước tạo doanh thu và xây dựng tiện ích. Họ kỳ vọng có thể nhảy thẳng từ vách có hàng triệu người dùng sang vạch tăng trưởng giá token mãi mãi. Một sự kỳ vọng hoàn toàn phi thực tế. Không có một game center đa dạng, không có những người bạn đồng hành AI đủ thông minh để người chơi tương tác mỗi ngày, thì token sẽ hoàn toàn trống rỗng, đúng không? Chẳng có ứng dụng thực tế nào ngoài việc đầu cơ bơm thổi cả. Chính xác. Trọng tâm dồn vào lớp 4 của hệ thống định vị này cho thấy một sự trưởng thành về mặt chiến lược. Họ hiểu rằng chuỗi domino phải đổ theo đúng trình tự tự nhiên của nó, dựa trên năng lực nội tại, chứ không phải dựa trên sự cường điệu. Nhưng mặc dù câu chuyện xoay quanh lớp 4 và kịch bản 45% lạc quan nghe có vẻ như một bản giao hưởng hoàn hảo, chúng ta đều biết đầu tư vào công nghệ không bao giờ là một đường thẳng màu hồng. Tài liệu này không chỉ vẽ ra tương lai, nó còn đi kèm với một hệ thống cảnh báo vô cùng lạnh lùng mang tên động cơ rủi ro hay Risk Engine. Và những con số từ động cơ rủi ro đó thực sự kéo người ta trở lại mặt đất. Dữ liệu vĩ mô chỉ trở thành vũ khí sắc bén khi nó được dùng để thiết lập các lớp phòng thủ. Quản trị rủi ro dựa trên dữ liệu là yếu tố phân định giữa những người theo dõi thị trường một cách lý trí và những người bị FOMO, bị lòng tham dẫn dắt, đúng không? Không thể chối cãi được. Cụ thể thì động cơ rủi ro đánh giá mức độ rủi ro tổng thể đang ở ngưỡng trung bình, với độ tự tin của thuật toán là 70/100. Nhưng điều khiến tôi chú ý nhất là chỉ số mức độ quyết liệt, aggressiveness ấy, nó chỉ nằm ở mức 3/10 thôi. Một con số khá khiêm tốn. Rất khiêm tốn. Và đi kèm với đó là một danh sách ưu tiên theo dõi nghiêm ngặt. Ưu tiên số 1 không phải là số lượng tài khoản mới tạo, mà là số lượng người dùng hoạt động hàng tháng thực sự, tức là MAU. Thứ hai là doanh thu sinh ra hàng ngày. Và thứ ba mới là tốc độ mở rộng tiện ích nội tại của token. Việc cái chỉ số quyết liệt bị ghi chặt ở mức 3/10, nó là một thông điệp đắt giá chống lại hội chứng sợ bỏ lỡ. Dữ liệu đang phát đi một tín hiệu cảnh báo rất rõ ràng. Tín hiệu gì vậy anh? Rằng công cuộc lột xác từ một mini game đơn giản trên ứng dụng nhắn tin sang một đế chế game AI khổng lồ, mang theo vô vàn biến số, cả về kỹ thuật lẫn hành vi người dùng. Nó đòi hỏi sự kiên nhẫn. Bất cứ hành động hấp tấp nào nhằm ép chín quá trình này đều đối diện với rủi ro gãy đổ toàn bộ hệ thống.
Và điều đó dẫn chúng ta đến các chỉ báo phủ nhận, hay còn gọi là invalidation, tức là những lá cờ đỏ có thể phá nát hoàn toàn viễn cảnh 45% tuyệt đẹp kia. Chị có thể ví dụ một vài cờ đỏ trong tài liệu không? Đó là khi lượng người dùng chững lại một cách cực đoan, hoặc doanh thu cắm đầu sụt giảm bất chấp dự án có ra mắt các tính năng mới, hoặc tồi tệ hơn nữa là lớp 3 on-chain phát hiện một đợt xả hàng quy mô lớn trùng với lịch mở khóa token. Đó chính là lý do tại sao doanh thu hàng ngày trở thành chỉ số sinh tử lúc này. Ở giai đoạn 1, một dự án có thể vỗ ngực tự hào trên mặt báo vì có 10 triệu hay 20 triệu lượt đăng ký. Nhưng khi đã bước chân vào giai đoạn 3 và nhắm tới giai đoạn 5 về doanh thu bền vững, câu hỏi sắc bén duy nhất còn lại là gì? Là có bao nhiêu người trong số hàng chục triệu người đó thực sự bỏ tiền ra? Chính xác. Có bao nhiêu người thực sự mua vật phẩm, nâng cấp AI hay tham gia vào các hoạt động đốt token? Nếu không có một mô hình doanh thu mạnh mẽ tạo ra lực mua đối ứng, thì áp lực cung liên tục từ việc mở khóa token ở lớp 2 sẽ nghiền nát hệ sinh thái từ bên trong. Nhìn lại toàn bộ hành trình mổ xẻ tấm bản đồ tài liệu này, chúng ta thấy một sự vận động không ngừng nghỉ. Hệ sinh thái này đang đứng ở lưng chừng của giai đoạn 3, dồn toàn lực để hiện thực hóa kịch bản lạc quan đó. Và vũ khí chiến lược lớn nhất của họ là lớp 4. Đúng vậy, vận hành các tựa game mới, tích hợp sâu các người bạn đồng hành AI và tận dụng tốc độ của mạng lưới GON để biến token từ một công cụ đầu cơ thành một tài sản có tiện ích cầm nắm được. Đó là một nỗ lực khổng lồ nhằm chuyển đổi từ mô hình dùng tiền mua người dùng sang mô hình dùng giá trị để giữ chân người dùng. Ý nghĩa của cuộc thảo luận này, theo tôi, nó vượt xa khuôn khổ của một dự án đơn lẻ. Chị thấy đấy, nó giống như một phòng thí nghiệm vĩ mô vậy. Nó cung cấp một lăng kính rõ nét để quan sát sự tiến hóa bắt buộc của toàn bộ ngành Web3 Gaming trong cả thập kỷ tới. Sự tiến hóa đó mang theo một thông điệp khá khắc nghiệt. Kỷ nguyên giải tiền qua airdrop để duy trì ảo ảnh về sự tăng trưởng đã kết thúc rồi. Để tồn tại, các hệ sinh thái buộc phải chứng minh được tiện ích nội tại và dòng tiền dương. Bằng không, chúng sẽ bị thị trường đào thải tàn nhẫn ngay khi lượng người hâm mộ ban đầu tàn rã. Thị trường luôn có cách thanh lọc những mô hình kinh tế không có nền móng. Bản điện vị thị trường mà chúng ta vừa phân tích chính là một bộ công cụ sinh tồn để nhận biết nền móng đó có đang được đổ bê tông cốt thép hay không. Nhưng mà, trước khi khép lại hồ sơ này, có một suy nghĩ cứ trở đi trở lại trong tâm trí tôi khi chúng ta phân tích về lớp 4. Suy nghĩ gì vậy? Hệ thống đặt cược rất lớn vào người bạn đồng hành AI như một lớp keo dính tối thượng. Nếu sự chuyển dịch này thực sự thành công mỹ mãn, nếu hàng triệu con người ngoài kia bắt đầu cảm thấy gắn bó sâu sắc, chia sẻ thời gian và thậm chí là cảm xúc với một thực thể trí tuệ nhân tạo được mã hóa trên chuỗi khối thì sao? Trẻ, một viễn cảnh mở ra vô số chiều kích triết học. Nó đặt ra câu hỏi rằng, liệu chúng ta có đang đứng trước ngưỡng cửa của một kỷ nguyên mới? Nơi mà định nghĩa về giá trị của một hệ sinh thái không còn được đo lường bằng đồ họa 3D hào nhoáng hay cơ chế chiến đấu phức tạp nữa. Mà thay vào đó, vốn hóa của một dự án lại tỷ lệ thuận với chiều sâu của mối quan hệ giữa con người thực và các thực thể AI độc quyền mà hệ sinh thái đó sở hữu. Hoàn toàn có thể. Đó là một hướng đi vô tiền khoáng hậu. Một suy nghĩ vượt ra khỏi giới hạn của những biểu đồ tài chính khô khan. Có lẽ, trong một tương lai không xa, các báo cáo đánh giá sức khỏe dự án sẽ không chỉ đo lường chỉ số giữ chân hay tốc độ dòng tiền, mà họ còn phải lượng hóa cả mức độ gắn kết nhân tạo này nữa. Cỗ máy X-quang của chúng ta chắc chắn sẽ còn phải nâng cấp nhiều lần để theo kịp những sự tiến hóa đó. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe và đồng hành trong nỗ lực giải mã tấm bản đồ phức tạp này. Hẹn gặp lại quý vị trong những cuộc thảo luận chuyên sâu tiếp theo.